Chào các bạn yêu thích kênh Quang Trung kể chuyện. Hôm nay, tôi muốn giới thiệu đến các bạn một câu chuyện nhân văn sâu sắc. Chơi mãi trò ly dị, chán lắm. Câu chuyện Chơi mãi trò ly dị chán lắm là một lời cảnh tỉnh cho những bậc cha mẹ về sự ảnh hưởng tiêu cực của việc ly hôn đối với con cái. Câu chuyện xoay quanh hai đứa trẻ, Cà Rốt và Củ Hành, phải chịu cảnh sống chia cắt bố mẹ sau khi họ ly hôn. Bố ở trên lầu, mẹ ở dưới nhà, và hai đứa trẻ bị chia cắt, mỗi đứa sống với một người. Cà Rốt và Củ Hành rất nhớ nhau và mong muốn được sống chung với nhau. Chúng thường xuyên gặp nhau ở trường và chơi trò, gia đình hạnh phúc. Tuy nhiên, niềm vui của chúng chỉ là tạm bợ, bởi sau đó chúng lại phải quay về với cuộc sống chia cắt của mình. Câu chuyện cho thấy những ảnh hưởng tiêu cực của việc ly hôn đối với con cái. Cà Rốt và Củ Hành trở nên buồn bã, chán nản, và không còn hứng thú với những trò chơi mà chúng yêu thích trước đây. Chúng cũng cảm thấy thiếu thốn tình cảm của bố hoặc mẹ, và khao khát được sống chung với cả hai. Câu chuyện cũng cho thấy sự ích kỷ của những bậc cha mẹ khi họ quyết định ly hôn mà không nghĩ đến cảm xúc của con cái. Họ chỉ quan tâm đến hạnh phúc của riêng mình, và không quan tâm đến việc con cái họ sẽ phải chịu tổn thương như thế nào. Câu chuyện là một lời nhắn nhủ cho những bậc cha mẹ hãy suy nghĩ kỹ trước khi quyết định ly hôn. Ly hôn không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống của vợ chồng, mà còn ảnh hưởng đến cuộc sống của con cái họ. Hãy vì con cái mà cố gắng hàn gắn tình cảm vợ chồng, và tạo cho con một môi trường sống hạnh phúc và đầy đủ tình yêu thương. Sau đây chúng ta cùng đến với câu chuyện nhé. Chơi mãi trò ly dị chán lắm, câu chuyện nhân văn sâu sắc. Cầu thang xoắn ốc nằm bên hông nhà. Nó chỉ mới được làm cách đây 6 tháng, lúc bố và mẹ ly dị nhau. Khi thấy bố đứng chỉ huy các ông thợ xây cầu thang, Cà Rốt và Củ Hành đều thắc mắc, bố xây cầu thang ở ngoài làm gì nhỉ? Đã có một cái trong nhà rồi. Mẹ đưa mắt nhìn hai đứa rồi cúi xuống, lặng thinh. Cà Rốt bảo Củ Hành, chắc là để phơi quần áo đấy mà. Củ Hành ngẫm nghĩ một lát rồi bảo, chắc vậy. Bên nhà Mimi cũng phơi quần áo ở cầu thang. Hai đứa trẻ thắc mắc về việc xây cầu thang mới. Không thắc mắc nữa, hai đứa ngồi xuống, chơi trò xếp hình, thỉnh thoảng lại cười lên khẽ khàng. Một tuần sau, khi cầu thang xây xong, đi học về, Cà Rốt và Củ Hành ngạc nhiên thấy trong nhà mọc thêm một cánh cửa. Cánh cửa này bịt kín lối đi lên lầu. Mẹ giải thích với Cà Rốt, kể từ hôm nay, con sẽ ở dưới này với mẹ. Bố cũng giải thích với Củ Hành, con lên lầu sống với bố. Thế là Cà Rốt và Củ Hành hiểu rằng, ly dị nghĩa là không sống chung một nhà nữa, phải chia ra làm hai nơi. Con cái cũng chia làm đôi, mỗi người một đứa. Cà Rốt giãy lên khóc, bố mẹ ly dị thì ly dị. Con với Củ Hành không ly dị đâu. Củ Hành cũng khóc ti tỉ, con muốn ở chung với Cà Rốt. Con không lên lầu. Bố, một tay xách vali, một tay xốc Củ Hành, thôi, đừng có rối rít nữa. Lên nhà ngay, mẹ, hai mắt ẩn ực nước, đứng sững nhìn Cà Rốt lôi chân bố. Cà Rốt hét để Củ Hành lại, con ghét bố, con ghét bố, trên tay bố. Củ Hành giãy giụa, thả con xuống. Thả con xuống, con không đi với bố đâu. Nhưng bố đã ra đến cửa rồi. Cà Rốt khóc òa, trong nhà, mẹ ngồi thụp xuống đất, úp mặt vào hai đầu gối. Sao lại bắt trẻ con phải chịu cảnh này, trời ơi! Buổi sáng, mẹ luôn chờ Cà Rốt đến trường sớm, mãi một lúc sau mới thấy Củ Hành lếch thếch chạy vào. Cà Rốt hỏi, hôm nào cũng đi muộn thế? Củ Hành chu chu cái miệng, hít mũi đánh sột, bố ngủ quên. Em phải đánh thức đấy. Cà Rốt lại hỏi, thế bố có pha sữa cho Củ Hành uống trước khi đi học không? Củ Hành lắc đầu, em tự pha, dễ lắm, đổ sữa vào cốc, thêm nước vào, khuấy lên. Nhưng mà nó nhạt phèo, chả ngọt như mẹ pha lúc trước. Cà Rốt xịu mặt, chứ bố làm gì mà không pha cho Củ Hành? Củ Hành nghiêng nghiêng đầu, ra vẻ suy nghĩ, bố cứ nằm mãi ở giường, gác tay lên trán. Có khi bố bận đánh răng. Cà Rốt bảo, bố thế là hư rồi. Hai chị em nắm tay nhau đi vào lớp học. Lớp chồi của Củ Hành ở ngay cạnh lớp lá của Cà Rốt. Thỉnh thoảng, hai đứa lại vờ vĩnh chạy ra cửa để ngó nghiêng vào lớp đối diện. Gặp nhau ở trường sướng thật. Cà Rốt và Củ Hành chán nhất khi phải về nhà. Lúc đó, mỗi đứa lại phải ở một nơi. Giờ ra chơi,
Cà rốt và củ hành không thích nô đùa cùng các bạn. Hai đứa cùng ngồi trên ghế xích đu, vừa ăn bánh sữa, vừa trò chuyện. Củ hành kể, hôm qua bố ngồi vá quần cho em, bị kim chọc vào tay, kêu ui già, buồn cười lắm. Cà rốt cũng khúc khích, còn mẹ sửa cái bếp điện mãi mà không xong, hễ cắm dây vào là nổ cầu chì. Sao phải nhờ chú Ngân sửa mới xong đấy? Củ hành xịu mặt, sao mẹ không gọi bố mà lại nhờ chú Ngân? Cà rốt dí ngón tay xinh xinh vào trán củ hành, ngốc thế. Ly dị rồi là không có nhờ vả chuyện gì cả. Củ hành hỏi, mẹ bảo thế à? Cà rốt gật đầu, Củ hành cáu, chán mẹ lắm, tự nhiên lại ly dị. Cà rốt gật đầu ra vẻ đồng tình, mặt buồn thiêu. Một hôm, khi mẹ đến đón cà rốt, chiều đã muộn rồi, thế mà bố vẫn chưa đến đón củ hành. Cô giáo đưa mắt nhìn hai đứa trẻ vui vẻ chơi lò cò trên sân rồi băn khoăn nói với mẹ, hôm nay ở nhà em có việc. Không biết chừng nào anh mới đến đón cháu. Mẹ nói, được rồi, để mẹ đưa các con về ngay. Củ hành nhăn mắt, mẹ cho con về sống chung với cà rốt à? Mẹ gật đầu, hai đứa trẻ nhảy nhót vui mừng. Trên xe, cà rốt và củ hành nói cười nhiệt tình. Khi đến nhà, củ hành vui vẻ chạy tới, chạy lui. Mọi thứ đều quen thuộc, thật là thú vị. Cà rốt bỗng dưng trở nên trưởng thành hơn. Cô bé nhìn em với sự bao dung, đừng chạy quá nhanh. Đi tắm rồi sau đó mới ăn cơm nhé. Củ hành vẫn tiếp tục chạy nhảy, chạy lại. Em thích chạy mà. Hai tay của cậu bé mở ra như cánh máy bay, vỗ vào người cà rốt. Wow, thích quá. Xê ra cho máy bay bay nào. Khi bố về, đã khuya lắm rồi. Bố đứng ngơ ngác trước cửa, khẽ hắng giọng rồi lại đứng im. Mẹ đẩy cửa mở ra rộng hơn, nói, anh vào đi. Bố bước vào một cách lúng túng. Nhà trở nên yên bình. Hai đứa trẻ đáng yêu đã ngủ say trong giường. Mẹ nói, anh để củ hành ở đây ngủ một đêm cũng được. Đừng để nó thức suốt đêm. Bố thì nói nhỏ, anh xin lỗi, có việc đột xuất nên không thể đến đón nó đúng giờ. Mẹ lạnh lùng, người anh cần phải xin lỗi là nó, chứ không phải em. Bố đứng im như một bức tượng trước giường ngủ của hai đứa trẻ. Dưới ánh đèn nhạt nhòa, hai khuôn mặt bầu bĩnh kề sát nhau, trông ngây thơ và đáng yêu. Củ hành ngủ say sưa, miệng mỉm cười nhẹ trong giấc mơ, bàn tay vẫn nắm chặt tay cà rốt. Còn chị nằm gác chân lên em, đôi mắt nhắm nghiền nhưng miệng vẫn nở nụ cười nhỏ. Hai vai bố như xệ hẳn xuống. Bố nói mà không nhìn mẹ, sao mình lại để mọi sự trở nên tồi tệ thế này hả em? Hai người ngồi đối diện trong một quán cà phê. Trước mặt họ, chiếc gạt tàn đã đầy ắp tàn thuốc lá. Ly nước của chị cũng cạn đến đáy rồi. Cuộc trò chuyện kéo dài lâu hơn họ nghĩ. Khi anh nói tên quán cà phê, chị đã giật mình. Đó là nơi họ từng hẹn hò nhau từ khi mới yêu. Chiếc bàn trong góc cũng là bàn quen thuộc. Anh muốn nhắc nhở chị điều gì chứ, khi chính anh là người có lỗi trăm bề. Chị không thể tha thứ, mặc dù anh đã cúi xuống chân chị xin lỗi rất nhiều lần. Niềm tin và tình yêu chị dành cho anh quá lớn, đến nỗi khi biết sự phản bội của anh, chị bất ngờ đến sửng sốt, tê dại cả người. Quyết định ly hôn của chị khiến mọi người bàng hoàng. Mẹ chị khuyên, nó đã biết lỗi thì tha thứ đi con ạ, như mẹ từng tha thứ bố mày ấy. Có lẽ trong tình yêu, khó có lời khuyên nào áp dụng thật chính xác cho từng trường hợp. Chị biết rõ mình không thể lướt qua mọi chuyện được như mẹ, xem như không có gì. Sống tiếp tục với anh, chị chịu không nổi. Khi chị nói thẳng điều đó, anh lặng thinh, trông chị như một người khác hẳn, quyết liệt và lạnh lùng. Anh cố vớt vát bằng cách đem cà rốt và củ hành ra thuyết phục. Em ơi, đừng để các con phải liên lụy. Em muốn trừng phạt anh thế nào cũng được, nhưng đừng ly dị, được không? Chị tàn nhẫn nhìn anh, không ly dị, để sống giả dối như nhiều người khác sao? Em không muốn vậy. Khi các con lớn, chúng nó sẽ hiểu. Nước mắt ứa ra, anh khóc không kiềm chế trước mặt chị, nhưng chị vẫn dửng dưng. Lòng chị đã nguội lạnh hẳn kể từ khi biết anh phản bội. Từ giờ phút này, chị sẽ chỉ cư xử như một người không có trái tim. Rồi tòa, anh bảo, tôi có lỗi, tòa cứ xử theo ý vợ tôi. Sao cũng được, chị lạnh lùng đề nghị, chia đôi mọi thứ. Anh và con trai ở trên lầu, tôi và con gái ở dưới nhà. Xây lối đi riêng, không ai làm phiền ai. Họ đã ly dị được hơn nửa năm, cà rốt và củ hành dần dần cũng quen với cuộc sống chia đôi của bố mẹ.
Bố thì dễ dàng, nhà bố thường mở cửa rộng, cà rốt muốn lên lúc nào cũng được. Nhưng con bé không dám, mẹ khắt khe lắm, một lần thấy cà rốt lên nhà với bố, mẹ giận dữ quát lên. Cà rốt phải lủi thủi đi về trước ánh mắt buồn rầu của bố. Từ đó, nhà mẹ luôn đóng cửa. Cà rốt và củ hành chỉ còn gặp nhau lúc đi nhà trẻ. May mắn là mẹ không đổi trường, nếu mẹ đổi, hai chị em sẽ gặp phải tình huống gần nhà xa ngõ. Thường lệ, bố đưa củ hành đi học muộn, nhưng luôn đón sớm nửa giờ. Bố xin cô giáo được gặp cà rốt. Ban đầu, cô giáo cũng lúng túng, khó xử vì điều đó là vi phạm quy định của trường. Nhưng nhìn ánh mắt van nài của bố, cô thấy thông cảm. Cô bảo, anh đừng gặp cháu lâu quá, 15 phút được rồi. Bố mừng rỡ, vâng dạ rồi rít. Thế là hai bố con được gặp nhau trò chuyện mỗi ngày. Bố thường hỏi cà rốt, mẹ có khỏe không? Tối mẹ có thức khuya không? Mẹ có hay khóc không? Rồi bố xoa nắn chân tay, ôm cà rốt vào lòng, hôn lên đôi má bầu bĩnh của con mà nước mắt ứa ra. Bố dặn, đừng để mẹ biết bố hay gặp con nhé. Bố không dặn, cà rốt cũng giấu kín. Dại gì nói ra cho mẹ cấm nhỉ? Nó còn dặn ngược lại bố nhớ đón củ hành trước khi mẹ đón con nhé. Để mẹ đừng thấy bố con mình gặp nhau. Bố lại chảy nước mắt, chỉ mới nửa năm mà cà rốt đã, bà cụ non, như thế rồi sao? Bố hối hận quá. Trưa hôm ấy, đột nhiên bố nhìn thấy mẹ ở ngã tư đường. Mẹ đang đứng mặc cả để mua trái cây, không nhìn thấy bố. Gương mặt mẹ trắng trẻo, ửng hồng dưới nắng, chiếc áo màu tím và bờ vai quen thuộc làm lòng bố nhói đau. Lập tức, bố chạy xe lên vỉa hè, tấp vào sau một gốc cây, âm thầm nhìn mẹ. Khi mẹ đi rồi, bố vẫn đứng lặng nhìn theo đống màu tím nhỏ dần rồi khuất hẳn. Tự nhiên, bố mệt mỏi đến cực độ, móc trong túi chiếc điện thoại di động, bố gọi về cơ quan, báo ốm để xin nghỉ buổi chiều. Từ ngã tư gặp mẹ, bố đi lòng vòng mãi dưới nắng rồi tấp vào một quán bia quen. Từng chai, bố uống cạn. Chủ quán đến kéo ghế ngồi cùng, buồn đời à, để tôi uống cùng, không hiểu sao bố lại uống nhiều như vậy. Và nói nhiều nữa, bố bày tỏ hết những ẩn ức trong lòng, rằng bố yêu mẹ lắm. Từ khi mẹ ly dị bố, tình yêu của bố dành cho mẹ càng nhiều hơn. Nhưng bố cũng oán mẹ nhiều bằng bố yêu mẹ, rằng sao mẹ cứ cứng đầu như vậy, rằng tội lỗi của bố có thể được tha thứ, nhưng mẹ vẫn kiên quyết từ chối bố. Rằng bố nhớ cà rốt biết bao, bố thèm ăn cơm mẹ nấu biết bao, tại sao mẹ lại quên đi những kỷ niệm hạnh phúc của mẹ và bố? Tại sao mẹ chỉ nhớ tội lỗi của bố mà quên đi những kỷ niệm đẹp bố từng tạo ra? Càng nói, bố càng uống. Chủ quán đi đâu, bố cũng không biết. Đèn đường sáng khi nào, bố cũng không nhớ. Bố quên luôn giờ đón củ hành, mà bố làm sao đón được khi đã gục trên bàn ngủ như thế. Hai người ngồi đối diện nhau trong quán cà phê quen thuộc. Chỗ ngồi và chiếc bàn cũng quen thuộc. Anh hút thuốc liên tục, chiếc gạt tàn dần đầy lên. Mấy lần chị suýt bảo anh ngưng hút, nhưng lại bặm môi im lặng. Bây giờ, anh muốn làm gì cứ làm, chị chẳng quan tâm. Nhưng khi anh cất tiếng, sự căng thẳng của chị trùng dần. Rồi nước mắt chị rơi xuống. Anh bảo, anh vẫn lén gặp cà rốt mỗi chiều ở trường. Anh nhớ con lắm, nhớ mùi mồ hôi của nó. Nhớ những câu hỏi vặn vẹo khiến anh điên đầu trước kia. Anh cũng nhớ em, mỗi đêm, anh đều nằm áp tay xuống gạch, lắng nghe tiếng động ở dưới nhà để tưởng tượng em đang làm gì. Cà rốt đang làm gì. Có hôm, anh ra cầu thang xoáy, áp tay vào gạch như một thằng ăn trộm, thèm nghe một tiếng em cười mà không được. Một lần, anh đang ngồi như thế thì củ hành thức dậy. Nó mò ra cầu thang xoắn và thấy anh ở đó. Hai bố con anh đã ôm nhau ngồi rất lâu để chỉ nói về em và cà rốt. Củ hành bảo, con ghét ly dị, con nhớ mẹ và cà rốt, con muốn uống sữa mẹ pha. Bố ơi, đừng chơi trò ly dị nữa nhé. Đây là trò chơi hả em? Anh cũng ước nó chỉ là trò chơi để mình chấm dứt, không chơi nữa. Trò chơi gì mà tàn nhẫn quá, làm khổ cả bốn người. Em muốn anh phải làm gì bây giờ để được em tha thứ? Sao em lại giao củ hành cho anh mà không giữ cả hai đứa với nhau? Phải chăng em muốn anh nhìn rõ tội lỗi của mình, rằng vì anh mà con cái phải mỗi đứa mỗi nơi? Anh nhìn rõ lắm rồi, em ơi, nhất là đêm hôm qua, khi anh đứng nhìn hai đứa con mình ngủ trong giường.
em cho anh gửi củ hành lại. Ngày mai, anh thuê người tới đập cầu thang xoắn bên ngoài, mở lại lối cầu thang bên trong. Em không muốn thấy mặt anh nữa thì để anh đi, miễn em được thoải mái. Miễn cà rốt và củ hành được sống bên nhau. Anh không đem theo một thứ gì cả, cũng không cần tiền. Khi hạnh phúc đã mất, tiền bạc, tài sản cũng thành vô nghĩa. Hôm nay, anh mời em ra đây chỉ để nói với em như thế mà thôi. Nước mắt chị chảy tràn. Trên tất cả mọi điều, chị vẫn còn yêu anh lắm. Anh là người đàn ông duy nhất mà chị yêu. Xa anh, chị không chỉ hành hạ anh mà còn hành hạ chính mình. Chị biết chuyện anh gặp cà rốt mỗi ngày, biết tất cả. Trẻ con ngủ mơ thường nói ra hết những gì chúng cất trong lòng. Nửa đêm, cà rốt ôm cổ mẹ mà tưởng là bố, thì thầm, mẹ sửa bếp điện mãi mà không được, cứ bị giật hoài, bố à, tội nghiệp mẹ nhỉ. Còn bố vá quần cho củ hành bị kim đâm vào tay phải không? Cũng tội nghiệp bố luôn. À, ngày mai khi bố đến, bố mua cho con que kem nhé. Con thèm ăn kem lắm, nhưng mẹ chẳng mua gì cả. Rồi cà rốt lại nói, như nói với củ hành, ngày mai chị bảo mẹ pha sữa rồi đổ vào chai, đem đi cho củ hành nghe. Hay chị giấu mẹ, đổ sữa của chị vào chai cũng được. Chị uống mãi, chán lắm, còn củ hành lại thèm. Càng nghe, chị càng xót, chui đầu vào gối, chị cắn răng khóc rưng rức. Chị cũng nhớ củ hành, nhớ anh đến điên dại. Đêm nằm, chị cũng lắng nghe bước chân anh đi đi, lại trên lầu. Thỉnh thoảng, chị lại lục tù lấy chiếc áo của anh ấp mặt vào và khóc thầm. Nghe tiếng anh ho, lòng chị nhói buốt. Nhìn đôi mắt thâm quầng của chị, mẹ lắc đầu, ghen có 5-7 đường ghen, nhưng ghen mà đầy ải mình như mày, mẹ mới thấy có một. Nghe lời mẹ, tha lỗi cho chồng đi con. Tao nghe người ta bảo dạo này nó cũng sa sút tinh thần, sức khỏe tồi tệ lắm. Chị gắt, mẹ nói cứ như đúng đấy, đã ly dị rồi mà còn tha thứ lỗi gì, mẹ đừng làm con rối tung lên nữa. Mẹ dỗi, vâng, tôi xin lỗi, chuyện của chị tôi không có quyền xen vào, nhưng tôi xót cho cháu tôi lắm, chúng nó có lỗi gì mà phải xa bố, xa mẹ, sống mỗi đứa mỗi nơi chứ. Cứ ích kỷ, chỉ nghĩ đến mình thì đừng sinh chúng nó ra. Ngày trước ấy à, tôi mà không tha thứ cho bố chị, giờ này không chừng chị sống với mẹ ghẻ, chứ không phải tôi đâu. Nghe mẹ nói mà chị lạnh cả người, sao chị không nghĩ ra điều ấy nhỉ? Nếu người đàn bà kia trở thành mẹ ghẻ của củ hành, chị biết làm thế nào? Chị không muốn điều ấy xảy ra, không phải vì chị sợ bà mẹ ghẻ ấy không thương yêu củ hành. Cái chính là trong sâu thẳm tâm hồn, chị không muốn mất anh. Mắt chị càng thâm quầng hơn vì những đêm mất ngủ. Chị hối hận vì đã quyết liệt ly dị chồng. Anh lặng lẽ nhìn chị, câu hỏi bật ra khiến anh cũng run rẩy cả người. Em còn yêu anh không? Em thù ghét anh, ly dị anh, nhưng trong lòng em còn yêu thương anh chút nào không? Nếu còn, dù chỉ là sợi chỉ mong manh, anh cũng xin em cho anh một cơ hội để làm lại từ đầu. Anh ngàn lần cầu xin em. Nước mắt nhòa nhạt, nghẹn cứng trong lòng ngực, chị cứ nức nở mãi. Thế rồi, chị đập bàn tay run rẩy của mình lên tay anh. Anh lặng người. Ở nhà trẻ, chỉ còn cà rốt và củ hành chơi lò cò trên sân. Củ hành bảo, hôm nay bố lại quên đón em rồi. Cà rốt cười, thì về với mẹ và chị. Càng sướng, củ hành lại bảo, nhưng sao hôm nay mẹ cũng đón chị muộn thế? Cà rốt tròn xoe mắt, nhỉ. Hai đứa không chơi lò cò nữa, đứng dí mũi và ôm mắt cáo. Vừa lúc đó, những ánh đèn loang loáng rọi vào. Củ hành reo, bố đến rồi. Cà rốt cũng reo, mẹ đến rồi. Bố và mẹ cùng dựng xe, bước nhanh đến chỗ hai đứa trẻ. Cà rốt giật tay củ hành, nhìn kìa. Bố nắm tay mẹ, củ hành tuét miệng cười, em đã bảo mà, chơi mãi trò ly dị, chán lắm. Qua câu chuyện trên, chúng ta nhận ra rằng ly hôn không chỉ là một quyết định của hai người lớn mà còn là một cú sốc lớn đối với tâm hồn nhỏ bé và trong sáng của con cái. Trong mỗi gia đình, con cái là trái tim, là niềm tự hào và là nguồn động viên cho cha mẹ. Ly hôn, mặc dù có thể là lựa chọn tốt nhất cho sự hạnh phúc cá nhân, nhưng nó cũng làm tan vỡ đi một phần của cuộc sống gia đình và làm đau lòng những thiên thần bé nhỏ không biết làm thế nào để giải quyết sự chia ly của ba mẹ. Những đứa trẻ cần một môi trường gia đình ổn định và yên bình để phát triển và lớn lên. Họ cần sự an ủi,
sự quan tâm và sự ấm áp của cả hai cha mẹ để có thể cảm thấy an toàn và yên tâm trong cuộc sống. Khi cha mẹ quyết định ly hôn, họ cũng đang cắt đứt đi một phần của sự ổn định và an toàn ấy, gây ra cho con cái những đau khổ không thể diễn tả. Tuy nhiên, câu chuyện cũng mang trong đó một thông điệp tích cực. Đó là sự hy vọng và khả năng hàn gắn. Mặc dù có thể hậu quả của việc ly hôn không thể tránh khỏi, nhưng cha mẹ vẫn có thể làm điều đó một cách nhẹ nhàng và tử tế. Họ có thể tìm kiếm sự hỗ trợ từ những người xung quanh và từ các chuyên gia tâm lý để giúp con cái vượt qua khó khăn và hòa nhập lại với cuộc sống mới. Tóm lại, câu chuyện này không chỉ là một lời nhắc nhở cho cha mẹ về tầm quan trọng của sự ổn định gia đình đối với con cái, mà còn là một lời kêu gọi cho sự nhân ái và lòng trắc ẩn của mỗi người. Chúng ta cần cảm thông và chia sẻ tình yêu thương với những người xung quanh, đặc biệt là với những người yếu đuối và vô tội như những đứa trẻ trong cuộc đời.